Trong video trước, chúng ta đã thấy cách với các ví dụ huấn luyện của bạn được xếp chồng theo chiều ngang trong ma trận X, bạn có thể suy ra một cách thực hiện vector hóa của quá trình truyền xuôi cho mạng neuron của bạn. Hãy đưa ra thêm một chút lý giải cho lý do tại sao các phương trình chúng ta đã viết ra là một cách thực hiện chính xác của việc vector hóa trên nhiều ví dụ. Vì vậy, hãy xem qua một phần của phép tính truyền xuôi cho một vài ví dụ. Giả sử rằng đối với ví dụ huấn luyện đầu tiên, bạn tính toán được x1 cộng b1 và sau đó đối với ví dụ huấn luyện thứ hai, bạn tính toán được x2 cộng b1 và sau đó đối với ví dụ huấn luyện thứ ba, bạn tính toán được x3 cộng b1. Vì vậy, để đơn giản hóa giải thích trên slide này, tôi sẽ bỏ qua B. Vì vậy, chúng ta hãy giả sử, bạn biết đấy, để đơn giản hóa lý giải này một chút rằng B bằng 0. Nhưng lập luận mà tôi sẽ đưa ra sẽ, bạn biết đấy, vẫn đúng với một chút thay đổi nhỏ, ngay cả khi B khác 0. Hãy đơn giản hóa mô tả trên slide này một chút. Bây giờ, W1 sẽ là một ma trận nào đó, phải không? Vì vậy, tôi có một số hàng trong ma trận này. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào phép tính x1 này, những gì bạn có là W1 nhân x1 cho bạn một vector cột mà tôi sẽ vẽ như thế này. Và tương tự, nếu bạn nhìn vào vector x2 này, bạn có W1 nhân x2 cho một vector cột khác, phải không? Và đó, bạn biết đấy, cho bạn Z12 này. Và cuối cùng, nếu bạn nhìn vào x3, bạn có W1 nhân x3 cho bạn vector cột thứ ba, đó là Z13 này. Vì vậy, bây giờ, nếu bạn xem xét tập huấn luyện X viết hoa mà chúng ta đã hình thành bằng cách xếp chồng tất cả các ví dụ huấn luyện của chúng ta lại với nhau. Vì vậy, ma trận X viết hoa được hình thành bằng cách lấy vector x1 và xếp nó theo chiều dọc với x2 và sau đó x3. Đây là nếu chúng ta chỉ có 3 ví dụ huấn luyện. Nếu bạn có nhiều hơn, bạn biết đấy, nó sẽ tiếp tục xếp chồng theo chiều ngang như vậy. Nhưng nếu bây giờ bạn lấy ma trận X này và nhân nó với W, thì bạn sẽ có, nếu bạn nghĩ về cách nhân ma trận hoạt động, bạn sẽ có cột đầu tiên là các giá trị tương tự mà tôi đã vẽ ở trên bằng màu tím. Cột thứ hai sẽ là 4 giá trị tương tự đó, và cột thứ ba sẽ là các giá trị màu cam đó, bất kể chúng là gì. Nhưng tất nhiên, đây chỉ bằng Z11 được biểu diễn dưới dạng một vector cột, tiếp theo là Z12. Được biểu diễn dưới dạng một vector cột, tiếp theo là Z13, cũng được biểu diễn dưới dạng một vector cột. Và đây là nếu bạn có 3 ví dụ huấn luyện, nếu bạn có nhiều ví dụ hơn, thì sẽ có nhiều cột hơn. Và vì vậy đây chỉ là một ma trận Z1 viết hoa. Vì vậy, tôi hy vọng điều này đưa ra một lý giải cho lý do tại sao khi trước đây chúng ta có W1 nhân C bằng Z1Y. Khi chúng ta xem xét từng ví dụ huấn luyện một, khi bạn lấy các ví dụ huấn luyện khác nhau và xếp chúng lên trong các cột khác nhau, thì kết quả tương ứng là bạn sẽ có các Z cũng được xếp chồng lên trong các cột. Và tôi sẽ không chỉ ra, nhưng bạn có thể tự thuyết phục mình nếu bạn muốn rằng với Python Broadcasting, nếu bạn thêm lại các giá trị B này, các giá trị vẫn chính xác. Và những gì thực sự xảy ra là bạn sẽ có Python Broadcasting, bạn sẽ thêm bi riêng lẻ vào từng cột của ma trận này. Vì vậy, trên slide này, tôi chỉ lý giải rằng Z1 bằng W1x cộng B1 là, một vector hóa chính xác của bước đầu tiên trong số 4 bước mà chúng ta đã có trên slide trước.
Nhưng hóa ra một phân tích tương tự cho phép bạn thấy rằng các bước khác cũng hoạt động theo một logic rất giống. Nếu bạn xếp các đầu vào trong các cột, thì sau phương trình, bạn sẽ nhận được các đầu ra tương ứng cũng được xếp chồng lên trong các cột. Cuối cùng, hãy tóm tắt lại mọi thứ chúng ta đã nói trong video này. Nếu đây là mạng neuron của bạn, chúng ta đã nói rằng đây là những gì bạn cần làm nếu bạn thực hiện chuyển xuôi. Từng ví dụ huấn luyện một, đi từ y bằng 1 đến m. Và sau đó chúng ta nói, hãy xếp chồng các ví dụ huấn luyện trong các cột như vậy. Và đối với mỗi giá trị này, Z1, A1, Z2, A2, hãy xếp chồng các cột tương ứng như sau. Vì vậy, ví dụ này cho A1, nhưng điều này đúng cho Z1, A1, Z2 và A2. Sau đó, những gì chúng ta đã chỉ ra trên slide trước là dòng này cho phép bạn vector hóa điều này trên tất cả m ví dụ cùng một lúc. Và hóa ra, với một lý luận tương tự, bạn có thể thấy rằng tất cả các dòng khác là các vector hóa chính xác của cả 4 dòng code này. Và chỉ là một lời nhắc nhở, bởi vì x cũng bằng A0, bởi vì hãy nhớ rằng vector đặc trưng đầu vào x bằng A0. Vì vậy, C bằng A0Y phải không? Thì thực sự có một sự đối xứng nhất định cho các phương trình này. Nơi phương trình đầu tiên này cũng có thể được viết là Z1 bằng W1A0 cộng B1. Và vì vậy, bạn thấy rằng, bạn biết đấy, cặp phương trình này và cặp phương trình này thực sự trông rất giống nhau, nhưng chỉ là tất cả các chỉ số được tăng thêm một. Vì vậy, điều này cho thấy rằng các lớp khác nhau của một mạng neuron, bạn biết đấy, Bengalimer, Bengaliocap, Bengalia, Bengaliacap, Bengalimer, Bengaliocap, Bengalia, Bengaliroscap làm điều tương tự hoặc chỉ thực hiện cùng một phép tính lặp đi lặp lại. Và ở đây chúng ta có một mạng neuron hai lớp. Khi chúng ta đi đến một mạng neuron sâu hơn nhiều trong các video của tuần tới, bạn sẽ thấy rằng ngay cả các mạng neuron sâu hơn về cơ bản là thực hiện hai bước này, và chỉ thực hiện chúng nhiều lần hơn so với những gì bạn đang thấy ở đây. Vì vậy, đó là cách bạn có thể vector hóa mạng neuron của mình trên nhiều ví dụ huấn luyện. Tiếp theo, chúng ta cho đến nay đã sử dụng các hàm sigmoid trong suốt các mạng neuron của chúng ta. Hóa ra đó thực sự không phải là lựa chọn tốt nhất.